Bienvenue au village d'enfants de Dalat. Welcome in the SOS Children's Village of Dalat. Return from school. Retour de l'école. How do you say that in Vietnamese? Về nhà. Okay. This is the boy. Please, secretary in the village, Madame Lee, secrétaire du village SOS de Dalat. Can you please introduce us your colleague, please? This is Mr. Dong, village educator. Monsieur Dong, l'éducateur du village. And how do you say that in Vietnamese? Dong. Đông, Okay. Can you please introduce? đây là một cháu và học bóng bàn từ lớp mùa hè và các cháu thì đều rất là thích chơi bóng bàn. Con có gì con nói thêm vài câu cũng là vì sao con thích chơi bóng bàn? Trả lời cái Chơi bóng bàn rất vui, rất khỏe cho con người. Playing table tennis is fun and keep me healthy. Donc, jouer au ping-pong, c'est vraiment super et cela me garde en bonne santé. So, Madame Lee, j'ai une question pour vous. Miss Lee, I have a question for you now. What do we do? We are going to the area where the children are playing badminton. Donc, nous allons découvrir l'activité du badminton. So, another sport activities, badminton. Thank you. And who is going to tell us about it? This young girl. Can you call her, please? Con đứng vô chơi. So, who is she? Qui est-elle? Her name is Yihin. She lives in house 11. Nice to meet you. Très heureux de vous rencontrer, mademoiselle. What can she tell us about the badminton activity? Các bạn đang chơi cầu lông. Con rất thích chơi từ hồi hè lớp 2. Con đã có ước mơ trở thành một cầu thủ chơi cầu lông xuất sắc. I have played badminton when I was 7. I wish I could become a badminton player when I grow up. Donc, Since what age, she said? 7. Donc, cette jeune fille joue au badminton depuis qu'elle a 7 ans et elle rêve de devenir une joueuse de badminton. Pourquoi? Why is she thinking about that? Con đã biết chơi cầu lông từ lớp 2. Sau đó con đánh thường xuyên vào hè và buổi chiều. Từ đó con rất thích chơi cầu lông và con ước mơ thành một cầu thủ chơi cầu lông. Because I like badminton very much and I play it quite often every day. J'aime beaucoup le badminton et donc je pratique ce sport tous les jours. Merci beaucoup, mademoiselle. Thank you very much.
Thank you very much. Yeah. Carmen. Goodbye. Au revoir, mademoiselle. Đây là mẹ Hà Thị Lan, đó là mẹ của nhà C10, mang tên loài hoa là Tiểu Muội. Hiện giờ mẹ đang cùng với các cháu đang chuẩn bị món rau để cho bữa tối. This is Mother Hà Thị Lan. She is the mother of house number 10. And her house name is Little Roses. Nous sommes ici dans la maison des Petites Roses, avec la maman et quelques enfants qui vont nous expliquer ce qu'ils préparent. So I think they are getting ready to explain to us what they are going to do, right? So please. Con nói đi, Yến nói đi. Đây là rau bắp cải, đây là món rau mà tụi con chuẩn bị làm để cho buổi tối. This is the Chinese rabbit. And we are going to prepare for dinner. Il s'agit d'un chou chinois qui va être préparé pour le dîner. So, d'où vient ce chou? Where is this Chinese cabbage coming from? Do you know where the... She bought it from the market. Ouais. Bien sûr, il vient du marché. Cắt một đứa cắt rồi đưa cho Đưa cho một voi nó cắt rồi cắt bó cắt. rồi cắt tiếp. Nay cắt từng lá vậy đó đây. Trời ơi. Cắt cái cuốn kia nữa, cắt cái cuốn cái cho con Thùy nó làm để cho xong rồi cắt không. Chia đều ra. Đó. Anh Voi một đứa đem Phải đó. Phải. Rồi đưa cho Chưa biết làm. Voi rửa ra từng lá. Rửa ra đi voi, rửa mạnh Rửa tay. đi coi, rửa ra đi coi. I think I would like it too. Maybe I should stay here for dinner. Moi, je crois que je l'aimerais aussi. Peut-être qu'il faudrait que je reste ici pour le dîner. En tout cas, ça a une très bonne odeur. It smells very good. You know? Is it quite easy? This chowder is made from seaweed. Seaweed. Yes, seaweed. You know? Ah, oui, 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 oui. Donc, cette gelée sucrée est préparée à partir d'algues. So, you mean seaweed from the sea? Yes, sure. Des algues. Des algues. Kind of plant in the sea. So it's interesting because it comes from a salty environment and then it ends up as a dessert. Effectivement, ces algues de la mer finissent comme dessert sucré et ça a l'air vraiment très très Ngày bon. hôm nay là ăn chay nên là xào cải chay nha. Nhưng mà thì ngày hôm nay cho ăn chay thì Từ từ con, từ từ để lửa nhỏ. Hello again. Rebonjour. How are you? I'm fine, thanks. And you? What about you? I'm very fine. Thanks. So, what are the children doing now? Qu'est-ce que les enfants font maintenant? Thường thì sau buổi ăn tối thì các cháu bắt đầu nghỉ ngơi một chốc lát để các cháu mới lên học bài, làm bài tập bên trường. Every day after dinner, the children rest for a while and then they begin to learn their lesson and do the homework. Tous les jours après le dîner, les enfants se reposent puis font leurs devoirs. Tous les jours, avec l'aide de la maman, with the help of the mother, right? Donc, en ce moment, quel type d'exercice est-ce qu'ils font? Would you be able to tell us what kind of exercise they are doing now? Mấy cháu nhỏ thì đang tập viết, rèn chữ, còn cháu lớn hơn thì đang học môn toán. These little boys are trying with their handwriting. This boy is doing the mathematics and this girl Tập viết luôn. is trying with her handwriting. D'accord, donc cette petite fille et les deux premiers garçons
s'exerce à l'écriture. Et le plus grand des garçons, lui, fait des exercices de mathématiques. Học xong thì tụi con làm gì? Dạ học xong thì tụi con giải trí. Giải trí bằng cách nào? Dạ coi tivi rồi đi ngủ. Mấy giờ đi ngủ? Dạ 9 giờ. We finish our homework about 8 o'clock. After that we watch TV and we go to bed at around 9 o'clock. Donc les devoirs sont terminés vers 8 heures du soir. Après, ils peuvent regarder un peu la télé. Et à 9 heures du soir, tout le monde va au lit. Eh bien, très bien. Dans ce cas-là, nous allons nous dire bonsoir. So in this case, we can say now good evening. I'm not going to go to bed now. Je ne vais pas aller me coucher maintenant, mais et laisser les enfants travailler. Merci beaucoup, Cameron. Thank you very much. Welcome. And bye bye. Goodbye.